xương xuống là nó đụng vào gối nũng nấm. Phải chưa? Quả này mà không rung đi bắt đầu là nó rụng, nó bám vào đây là nó sẽ thối. Một là sẹo, hai là thối. Sẽ rụng cả quả cả chùm luôn. Quả này mà không rung vào nó sẽ đọng hết những cái cánh hoa ở đây, sương xuống mưa phùn sinh ra bệnh và thối nhũ và rụng. Nhẹ nhàng rung hết những cánh hoa là nhẹ nhàng. Vài phút đâu.